Hello, xin chào các bạn nhé. Chào mừng các bạn quay trở lại với kênh của Hoàng Trọng Thuật Và trong video này, Thuật sẽ chỉ cho bạn cách để chúng ta tải một cái video TikTok ở trên Dojin Về máy tính của chúng ta mà không dính logo watermark của TikTok các bạn nhé Ok, chúng ta sẽ cùng bắt đầu Thì đấy chính là cái giáo diện TikTok Dojin của Trung Quốc Thì bây giờ mình sẽ chọn một cái video bất kỳ để mình tải video về các bạn nhé Ví dụ mình tải video này đi Rồi ok thì để mà có thể tải được cái video TikTok này về máy tính đấy thì chúng ta chỉ cần nhấp vào cái biểu tượng nút mũi tên chia sẻ ở đây nhá. Rồi sau đó chúng ta sẽ chọn vào cái biểu tượng link này và chúng ta sẽ copy cái đường link này. Rồi, sau khi chúng ta copy đường link này xong thì chúng ta sẽ mở một cái tab mới và gõ vào cái trình duyệt là godownloader.com các bạn nhé. Ở đây chính là cái giao diện của godownloader. Đây chúng ta sẽ dán cái đường link chúng ta vừa copy vào đây. Rồi sau khi mà giảm đường link vừa copy vào thì cái Go Downloader nó sẽ tự động trích xuất cái video ở trên Dojin về cho chúng ta. Và thông thường thì quá trình này sẽ vết một vài giấy các bạn nhé. Ok, bạn đang nhìn thấy ở đây chính là cái video TikTok mà chúng ta muốn tải về. Thì có hai lựa chọn cho chúng ta. Một là chúng ta tải với không có dính watermark. Hai là chúng ta tải với không có dính watermark nhưng mà ở chế độ HD. Thì ở đây chúng ta sẽ chọn vào cái thứ hai nhá Nhấp vào đây Chúng ta sẽ tắt quảng cáo đi Và ở đây các bạn đang thấy được là cái video nó đã được uh, Tải về cho chúng ta ngay tại đây Ok vậy là cái video chúng ta đã tải về thành công Bây giờ chúng ta mở lên xem nhá Thì đấy chính là cái video mà chúng ta đã tải về ở trên TikTok Dojin và hy vọng rằng với sự trợ giúp của Go Downloader thì các bạn có thể dễ dàng tải về những video TikTok hay ho ở trên TikTok Trung Quốc. Và video đến đây là kết thúc. Và nếu như bạn thấy cái chủ đề video hôm nay là thú vị thì hãy dân vài giây nhấn vào nút like video, ủng hộ kênh và đón xem những video tiếp theo mỗi khi thuật ra mắt nhé. Xin chào!